vì Trà mua các bạn ơi. Trà mua mình sợ mình nói nhỏ các bạn sẽ không nghe gì á các bạn, cho nên mình sẽ nói to nha các bạn. Và đây là cái bao đây, và cái sushi là mẫu nha các bạn. Đây, cái bao như thế này nha các bạn. Và dụng cụ chúng ta gồm có đó chính là màu, kéo và cây thước và cây viết và một cái miếng giấy kiến này các bạn. Đây, nó có thể thấy mình luôn á các bạn. Và nó phải cần cái băng dính này, bằng này nha các bạn. Đây, như thế này nè, cái phần dính á. Hoặc là các bạn không có cái phần dính mà các bạn có cái bao như thế này thì các bạn sẽ dùng băng keo nha các bạn. Đó. Nha các bạn. Và đây là một cái miếng giấy trắng nha các bạn. Có giới thiệu màu không vậy? Và let's go, chúng ta sẽ bắt đầu vào làm luôn nha. Nha các bạn, đây và mình sẽ đo cái phần giấy này nha các bạn. Vậy các bạn đợi mình một xíu nha. Nha các bạn, và đây là một lúc mình cắt nó vừa với cái này luôn nha các bạn, nó vừa với cái tấm kiến này nha các bạn. Đây, như thế này. Và mình sẽ trang trí nha các bạn. Mình trang trí coi. Mình sẽ làm cái này nó bự hơn, miễn là nó bự hơn cái sushi của chúng ta được rồi nha các bạn. Đây, như thế này nha các bạn. Và mình sẽ cắt này ra và mình sẽ chỉ các bạn cắt luôn. Các bạn cắt như thế này nha. Đây, đó. Rồi các bạn cứ việc cắt. Đây, các bạn cứ cắt theo mấy cái miếng này nè các bạn. Cứ cắt theo mà cái dằn mà các bạn kẻ. Như thế này nha các bạn. Và đây là thành quả nha các bạn. Đây, cho chúng ta được một cái khung như thế này. Đây, miễn là nó bự hơn cái sushi của chúng ta là được rồi nha các bạn. Và chúng ta sẽ bắt đầu trang trí. Chúng ta dùng màu trang trí nha các bạn. Phần này thì mình sẽ dừng lại và mình sẽ tự trang trí, bởi vì mình không muốn bị mất thời gian của các bạn á nha các bạn. Nha các bạn, và đây nha các bạn, và mình đã làm xong rồi, mình đã trang trí. Đây, đã xong rồi nha các bạn. Đây, mình trang trí rất là nhiều màu, mình không biết đếm mấy màu nữa. Và ở trên đây mình có để chữ sushi nha các bạn, sushi nha. Và mình sẽ để vào bao nha các bạn. Đây, mình sẽ cố gắng để vào bao đây. Cái này nó hơi mỏng á các bạn, cho nên để nó hơi khó.
cho sushi vào. Cho sushi vào khó quá các bạn. Ôi nó dính tà lông tà len. Các bạn đợi mình một xíu nha. Nha các bạn, và đây là một hồi mình đã dán nó lại và mình đã được bỏ sushi vào. Cái này mình làm không có được đẹp cho lắm, cho mong các bạn thông cảm nha. Bạn nào khéo tay hơn mình thì có thể làm đẹp hơn mình đó. Và nếu các bạn thích video của mình thì các bạn hãy cho video của mình một like, share và subscribe cho kênh của mình nha. Nếu như bạn chưa đăng ký nha. Bye, love you.